Rồi tới cái nhân vật chính, nồi xíu mại này. Em dò một ngày bán này là bao nhiêu viên? Em vào một ngày cũng tầm khoảng 200 viên thôi. Hiện tại là mới như vậy thôi đúng dạ, không? đúng rồi. Tại vì em nghĩ em bán ít đủ thôi. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với View Food Travel. Thì hiện tại Phú đang ở địa chỉ là 631/44 đường Lê Đức Thọ, ở sâu trong hẻm luôn. Bây giờ ngày hôm nay trưa, bây giờ là 3 giờ, mình sẽ đi ăn món bánh mì xíu mại Đà Lạt. Đây, đi vô cuối hẻm mọi người sẽ thấy cái đài Đức Mẹ Athena. Ở trong đây có một cái giáo xứ. Không ai nghĩ hôm nay sẽ có một cái quán ăn đúng không? Nhưng mà tụi mình đã phát hiện ra một cái quán ăn ở đây. Tại vì cũng chia sẻ với cả nhà là trưa giờ không có ăn gì hết, đi đến những cái địa điểm mà để mà định quay á, thì lại không có mở. Cho nên đây là một quán mà có một số bạn đã đưa cho mình để mình tìm hiểu. Thì mình đi ngang mình thấy, rồi bây giờ mình vào để mình tìm hiểu và chia sẻ cho cả nhà. Thì ở trong đây đi là đi 3 giờ nhưng mà rất là mát, vì có một cái cây ở đây kìa. Đó, không có bị nắng, có không gian để xe, mát mẻ. Rồi bạn Mèo ơi, làm gì vậy bạn? Rồi tới rồi. Thôi bây giờ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi cả nhà, đây bánh mì xíu mại gốc Đà Lạt, ấp Ánh Sáng. Mình tìm hiểu một tí xíu. Cái số điện thoại là sai nha, đúng không em? Dạ. Số điện thoại của em bấm bị sai. Là bỏ số 5. Em bấm 0965 thôi chứ không phải 09655. Rồi bỏ một số 5 nha. Vậy thì đây là bạn Trung, chủ quán này. Thì chắc là nhờ Trung chia sẻ một tí xíu là em bán ở đây là lâu chưa? Em mới bán ở đây cũng gần tháng thôi. Tại vì em mới mở thôi. Em là đang làm gì hay là em muốn em bán? Tại em là thiết kế, với lại em cũng nhân giống thú cưng nữa, nhưng mà kiểu em thích cảm giác là ok em nấu để mọi người tới ăn vậy đó. Dạ. Em bán gốc Đà Lạt luôn? Dạ đúng rồi. Bánh mì. Tại vì em đề cao sự sạch sẽ quá nên em làm rất là tốn thời gian. Tại vì em xả da heo 4-5 lần tại em sợ bị hôi. Trời, cái này mà quay được cái công đoạn em làm chắc cũng hay lắm á. Tại vì anh thấy là em bán duy nhất món bánh mì xíu mại thôi. Dạ đúng rồi. Tại vì em muốn là ok mình trau chuốt lên từng cái món mình làm. Nhưng mà tại sao em bán buổi trưa mà không bán buổi sáng? Tại vì có mình em làm mà. Cái kêu em dậy 2 giờ sáng em nấu. Tại vì em thích là cái thịt mới. Tại vì nếu em thấy nấu qua đêm nó sẽ bị đen. Cái cục thịt lại nó không có được trắng với lại ngon chứ mỗi ngày mới. Mà đối với cái món này thường là cái điểm đặc biệt của nó là trên Đà Lạt là lạnh, ăn đúng rồi, rồi, đúng. mà em nấu bán buổi trưa nó hơi nghịch một tí xíu. Tại vì em đánh vào khách kiểu buổi tối, chứ thật sự cũng không đánh buổi trưa. Tại vì buổi trưa thường sẽ không có người ăn nhiều. Như là 3 giờ là bắt đầu em dọn. Dạ. Tới mấy giờ? Em bán tới mấy giờ? Em bán tới 10 giờ. Nhưng tại vì thường có học sinh ra vào ăn. Nhưng bây giờ hiện tại ngày chay, ngày nghỉ thì sao? Dạ, mấy ngày lễ thì nếu mà được thì em vẫn bán, nhưng mà nếu em bận thì em mới nghỉ thôi. Nếu em có công việc thì em sẽ báo cho khách biết, dán bạn. Ok, thì hiện tại thì anh thấy là mình là ngồi ở ngoài, để xe ngoài luôn, với lại ngồi trong nhà. Em đứng đây em canh xe, không sao. Tại vì có cái chốt dân phòng cái này cũng yên tâm. Em có bán nước không? Tại cái món này thường đi chung với sữa đậu nành. Sữa đậu nành thì không có. Sự em cũng biết nấu, nhưng mà vấn đề tại vì giờ em chưa có người làm gì hết, em mới mở.
Cái này là kiếm vốn một xíu rồi mới dám thuê người làm. Nhưng mà bán trong đây cũng chừng ngày 2 em phải làm sao để cho mọi người biết được ở trong đây á, chứ thực sự là không có người chia sẻ là không biết là ở trong hẻm này lại có một cái đây. Đó, cũng có khách lần cho được hay. Dạ nó cũng bán cũng lai ra nó, nhưng ngày nào cũng có khách đều chứ cũng không phải là không có khách. Ok, giờ mình xem sơ một tí xíu ha. Rồi, nhưng mà mình câu giờ clip thêm tí xíu nha cả nhà. Thì chắc là em chia sẻ một tí xíu về cái gọi là cái quá trình em chuẩn bị những cái này đi. Quá trình chuẩn bị thì đầu tiên là em phải rửa da heo với muối với giấm 2 lần, xong rồi bắt đầu em mới phải bỏ vô em luộc sơ lại một lần, xong em lại luộc một lần nữa với hành tím với lại muối nữa, xong em xả đi một lần và cuối cùng là em ướp nước sốt của nó vào rồi em nấu lại trong nồi rồi em vớt ra em ướp nước sốt một lần nữa. Thì da heo lại vậy, còn tóp mỡ thì em riêng tóp mỡ như bình thường thôi, xong rồi em lấy ra thì em có trộn sa tế với một xíu gia vị vô của em vô thôi cho nó đậm đà cái tóp mỡ. Mỡ bự quá nè, nhìn nè tưởng bánh mì á. Sa tế thì có mình sa tế là em tự làm luôn. Tự làm luôn. Dạ. Nó khô ha. Sa tế này là ở quê em bác em phơi luôn. Phơi và xay. Phơi với lại sấy rồi xay ra xong gửi lên đây cho em làm sa tế. Rồi tới cái nhân vật chính, rồi xíu mại này. Em dò một ngày bán này là bao nhiêu viên? Em vào một ngày cũng tầm khoảng 200 viên thôi. Hiện tại là mới như vậy thôi đúng dạ không? Đúng rồi, tại vì em nghĩ em bán ít đủ thôi. Dạ. Múc lên cho xem đó. Cái này là em lấy phần thịt nào? Em lấy là nạc vai với thịt đùi và xay ra, tại nó phải có xíu mỡ nữa ăn nó mới béo thịt đó. Đúng rồi, áp ánh sáng là siêu thế nào em? Dạ. Áp ánh sáng là sao? Áp ánh sáng là một cái khu ẩm thực của Đà Lạt xưa á. Vậy hả? Giờ trên đó vẫn còn? Dạ vẫn còn, nhưng mà nó bị giải tỏa một nửa rồi. Nhưng mà đa số những quán ăn ngon ở Đà Lạt đó là đều từ áp ánh sáng ra hết. Bây giờ vẫn còn khu ẩm thực trên đó đúng không? Dạ còn, nhưng mà rất là ít thôi. Mấy cái quán ngon thì thường ta dọn đi mấy đường kia hết rồi. Rồi, ok. Đây, cả nhà ơi, có khách ăn. Bây giờ mình quay cái phần của khách trước nha. Coi như là một phần của nó sẽ là có một giá đúng không em? Sao? Dạ có một giá là 25.000. Da heo thấy có em có trộn sa tế hả? Dạ em có ướp của em á. Ướp gia vị. Dạ đúng rồi. Okay. Rồi em cứ làm. Em cứ làm. Dạ. Đây, nồi xíu mại. Cái này em làm từ mấy giờ? Dạ em làm từ 8 giờ sáng. Wow, món này thấy giấy vậy nhưng mà cũng là mất nhiều thời gian. Ngồi do thịt nó tốn thời gian. Đúng rồi, mình phải ướp thời gian để cho nó thấm. Cái này tại vì có nhiều cái công đoạn nhỏ nhỏ nên mình làm cũng tốn thời gian. Cái món này là có phải mình phải nấu từ xương hay gì không em? Dạ không, thực sự tại vì cái đó là cái cốt nguyên liệu thôi. Tại vì mấy nguyên liệu này, cả hành này kia là em lấy trên Đà Lạt lên hết. Chứ em không có lấy ở đây, chỉ có thịt là em lấy ở đây thôi. Tại thịt em làm em bán mới mỗi ngày chứ em không có để làm sẵn là nó không có ngọt thịt. Bỏ ngò. Còn có ngò gai không? Anh nhớ trên Đà Lạt có chỗ dạ, có ngò gai. Đà Lạt thường nó sẽ có đu đủ bào nữa. Nhưng mà đu đủ bào tại vì ở trên đây người ta không có bào sẵn á, nên em phải về tự bào thì một mình em làm. Nó thường với sau này em ví dụ em có nhân viên thì em làm thêm cái đó cho khách hàng ăn. Còn sa tế thì ra ngoài vàng khách tự bỏ, tại vì muốn ăn bao nhiêu ăn bấy nhiêu. Tóc mỡ rồi. Sao cái màu nó vàng cam đậm hơn ha? Dạ, tại vì em có xào lại luôn á. Xào nữa hả? Dạ đúng rồi, tại vì cái làm cái món này nó hơi cầu kỳ một xíu nên nó phải mất nhiều thời gian á. Ok. Rồi tới tô mình. Da heo. Nãy cũng xem rồi, bây giờ mình xem tiếp tô mình nhé. 25.000. Mình được bán 3 viên. Tại ở ngoài người ta độn củ sắn, còn em thì em không có độn gì. Coi như là thịt nguyên chất luôn. Đúng rồi, nước lèo là em nấu bằng đường phèn luôn. Chứ phải em nấu bằng đường cát thôi. Ở đây là coi như là em thuê hả? Dạ em thuê.
số điện thoại là để đặt là em giao hay như ai? Dạ em đặt Grab giao á. Dạ. Rồi bên đó chỉ chịu phí ship đúng không? Dạ đúng rồi. Tại em bán một phần em cũng không có lời mấy ngàn, không có nhiều nữa. Nên bán cho vui thôi chứ. Bánh mì xíu mại Đà Lạt 25.000 một phần đây. Ừ, người ta thường ra bánh mì Sài Gòn. Rồi, cô về em phải rửa học rửa tay. 1, 2, 3, 4. Chà. Rồi, giờ chắc là Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món bánh mì xíu mại Đà Lạt nha. Thì clip này có một món này nó cũng đơn giản thôi. Bữa nay mình cũng tại vì đói mình đi và là lần mò trong danh sách ở giờ trưa này, bây giờ phải ăn để coi như lót dạ. Rồi mình sẽ đi kiếm tiếp một món. Đây, phần 25.000 chúng ta sẽ có tóp mỡ nè. Đó. Bộ là những cái cảnh này nha cho nó hấp dẫn. Da heo. Đây có nước béo nữa nha cả nhà, nên nếu mà nếu thích béo thì mọi người có thể bỏ thêm vô. Thịt nguyên chất không độn củ sắn như bạn chia sẻ. Rồi phần này 25. Dạ nóng quá. Ở trong đây thì nó rất là mát. Đây nguyên một cái cây tán bự thiệt bự, nãy mình có chia sẻ đó. Nên mọi người là mà lỡ buổi trưa mà ở gần ở gần khu gần ấp này thì ghé thử, mình có cái món này để mình ăn. Tuy là nó hơi không có giống không khí trên Đà Lạt lắm, nhưng mà thôi mình lấy vị để mà mình tưởng tượng trên Đà Lạt đi. Đây, nóng lắm nha, cái tô nhỏ nhỏ xinh xinh. Nước thì ở đây sẽ có bán trà chanh, nước ngọt nữa, thì nó quán thì là hình như ở ngoài cái quầy á thì anh sẽ đi kêu vô. Đây đến lèo nè, trong có một lớp ván dầu vẫn dầu mỡ ở trên nữa nè. Wow, không đơn giản như mình nghĩ phải không? Đúng. Thấy nồi nước lèo đơn giản nhưng mà rất là đậm đà thơm nha cả nhà. Dùng từ đậm đà hoài mình cũng thật sự là đối với những cái món mà nước thì cái từ đậm đà, cái từ tôi tả dễ nhất á. Nhưng mà phải nói sao là cái vị ngọt của nó không có bị sao ta, ngọt mà nó điềm đạm. Ngọt điềm đạm, đi qua cổ họng và nó nóng và nó cay the cả nhà, của tiêu và ớt. Ngọt rất là đã luôn á. Cái này mà đúng thì là trời lạnh là ăn rất là tuyệt vời nữa, mà trời nóng thì ăn cũng được á. Thấm bánh mì cũng nha. Thường á có nhiều loại nước, trước khi mà chúng ta chấm bánh mì á nó sẽ bị lạc bớt, nhưng mà ở đây chấm nó vẫn giữ được cái hương vị nước, vì là nó sẽ bớt đi một phần. Giò bánh mì giòn ở trong cũng có ruột. Đây giờ mình ăn kiểu lạ chan miếng, bỏ miếng da heo lên, bỏ miếng tóp mỡ lên, rồi tan luôn. Mốt vậy đi. Cái này do mình. Đây đem ăn không cái này đi. Thử nha. Không tóp mỡ. Chầm vẫn đang trầm ngâm. Để nãy giờ nhưng mà nó vẫn có cái độ xốp khi mình cắn á, do cái không do nước, nhưng mà cái mùi mỡ nó không có ta. Rất là giòn xốp, béo nhẹ.
nó không có bị gọi là gắt cái vị mỡ giống như mà từng cái tóp mỡ chúng ta thường ăn. Da heo giòn sật sật. Cái điều làm mà ngon hơn cái chén nữa là chính là nhờ cái sa tế nè, ăn nó cay rất là đã. Để mình bỏ thêm cho những ai thích ăn cay nha. Căng ha. Là ít mà, chưa nhiều mà. Một cái viên nó bị cái vị gì đó rất là ngọt. Nó dạng nó không phải giống như gắt dầu mà nó hăng hăng một tí xíu cái viên. Có lẽ là tùy. Đây, xíu mại nè. Đó, mình sắn rồi. Mặc dù ăn chung với bánh mì nhưng mà Phú vẫn cảm nhận được là cái viên xíu mại này nó rất là mịn. Trời bạn ơi, húp nước rồi. Còn bánh mì trong miệng mà. Tại ăn món này coi như chúng ta giống như đang ăn món phá lấu vậy nha. Tại phá lấu cũng 20-30 ngàn, đúng không? Rồi. Xíu mại đó. Vào miệng nó tan rồi liền thế nè. Mặc dù là nhìn nè, nó không cái kết cấu nó rất là chắc chắn, nó không có dễ bị bể, nhưng mà khi vô miệng mình á thì nó rất là mịn mà nó hòa tan ra. Thật không à. Ngọt. Húp luôn bạn ơi, húp luôn. Húp luôn. Húp hết luôn. Thì sao ghê thật. Sao. Ok. Món này tiếc là bạn bán chiều. Nếu mà bán mà bạn có một cái mặt bằng mà bạn bán cái món này buổi sáng, mình nghĩ là rất là thích hợp để cho người Sài Gòn mình ăn sáng đó. Ấm nóng, chén nó giữ nhiệt nè. Ok, với cả nhà nha. Bánh mì xíu mại Đà Lạt. Ai mà lỡ mà vừa rồi mà đợt lễ mà có lên Đà Lạt bị dính ngay cái chuyến 12-18 tiếng mà chúng ta chưa có dịp ăn á, thì ở gần Gò Vấp thì mọi người ghé đây thử món bánh mì xíu mại gốc Đà Lạt luôn nha. Chuẩn vị. Hơi tiếc là bán từ 3 giờ chiều cho đến tối, thì nếu mà cái đường này mà đi buổi chiều nó sẽ hơi kẹt xe một tí. Với giá 25 ngàn thì mãi giờ cũng có cũng có những cái sự chia sẻ, thì cả nhà thấy thì bạn làm cũng rất là kỹ càng về cái món ăn. Bạn chăm chút vô cái món ăn, như là những cái viên xíu mại ăn là thịt mới nha cả nhà, mới hoàn toàn. Thì mình cũng có góp ý là để cho mà thêm mà cái hương vị á, thì là để cho chiều theo khẩu vị của nhiều người á, thì thêm những cái rau quế hay là ngò gai ăn thì nó sẽ dậy mùi hơn, nó thơm hơn. Cái nước xíu mại này đậm đà lắm mọi người, nếu mà để mà ăn ngon rắc tiêu nhiều vô, húp nước nó đã vô cùng. Thì chỉ bị một cái lỗi nhỏ là về cái tóp mỡ thôi. Nó sẽ có viên, có viên nó có viên nó không, nó sẽ bị cái gọi là sao ta, hơi bị gắt nhẹ một tí đó. Còn ngoài ra ăn nó có đi, thậm chí là có viên nó không có bị mùi mỡ, bị ngấy luôn. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ nha. Có một món ở Gò Vấp nữa rồi, đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp, và ủng hộ bạn mới kinh doanh.